and nothing's going to happen. Và họ sẽ nói cho bạn biết là đây là cái thứ mà tôi sẽ làm, thế rồi là không có điều gì xảy ra cả sau đó cả. And see, most marketing produces less than return on investment. Hầu hết các hoạt động marketing đều đem lại một cái tỷ lệ trên vốn đầu tư, đó là 3/1000, tức là 0,03%. But if you know why, what you're going to do is going to produce the result you seek, what happens is that it can be 10,000 to 1. Nhưng mà nếu như là các bạn biết rõ cái lý do là tại sao mình phải làm một cái hoạt động marketing nào đó, thì cái tỷ lệ đưa lại cho các bạn sẽ là 1/10. Okay, so I want to show the most successful ad in the history of advertising and marketing. Okay. Và bây giờ tôi sẽ mời các bạn xem một cái ví dụ về cái hoạt động marketing thành công nhất, quảng cáo ạ. When I grow up, I want to fly all day. I want climbing with middle management be replaced on a whim. I want to have a brown nose. I want to be a yes man. Yes, woman. Yes, sir. Coming, sir. Anything for a raise, sir. When I grow up, I want to be underappreciated. be paid less for doing the same job. I want sunshine blowing up my desk. Trong cái đoạn video clip vừa rồi thì các cháu nhỏ được hỏi là sau này bạn muốn làm gì, hoặc là trước kia, còn kể cả những người lớn thì hỏi là trước kia lúc mà còn bé thì bạn đã từng muốn làm gì. Và đấy là những câu hỏi, câu trả lời. So in the history of advertising, from the first advertising when they used radio, or even before when they used catalogs and paper promotion and other kinds of promotion, this ad represented the greatest success ever. Trong lịch sử của ngành marketing thì kể cả từ khi mà người ta bắt đầu làm các hình thức quảng cáo từ trên giấy hay là thông qua các cái catalog vân vân, rồi trên radio, trên đài phát thanh đó, thì cái quảng cáo này được coi là cái quảng cáo thành công nhất. And see, here's why. Vậy thì tại sao? In the United States, 80% of all the employees hate their job. Ở Mỹ thì 80% nhân viên đều ghét công việc mà mình đang làm. It's a big number. 80% hate their Một con job. số rất là lớn. And so what Monster was able to show was why they hate their job. Và cái quảng cáo của công ty Monster này ấy, cho chúng ta thấy được lý do tại sao người ta lại ghét cái công việc của mình. And so people were watching the Super Bowl, and many of the people watching the Super Bowl were women. Và hầu hết những cái người mà khi vào xem cái trận giải vô địch, cái trận cầu đó thì họ đều là phụ nữ. Now women don't watch the game. Họ đến không phải để xem cái người ta lại chơi bóng. They watch the commercials. Họ đến và họ xem các cái quảng cáo. Okay? And so what's interesting also is that most people have one reason they hate their job. Và cái điều thú vị ở đây là hầu hết mọi người đều có một lý do để ghét công việc của mình. Anybody have any idea why do people hate their job? Các anh chị có cái ý kiến gì, ý tưởng gì không ạ? Tại sao mọi người lại ghét công việc của mình không? Có một cái lý do chủ yếu đấy là người ta không làm được cái công việc người ta ưa thích. Because they cannot do something they like. That's true, but that's not the number one reason. Đó chưa phải là lý do đầu tiên. They don't have enough time for sharing. No, for children. For children. For children. That's true too, but it's not the number one reason. Vẫn chưa phải là lý do đầu tiên. I think it's about money. Okay? That's true also, but it's not the number one reason. Cũng vậy ạ. Because the job is boring to them. Okay, that's true also, but it's not the number one reason. And translate. Vẫn chưa phải là những cái lý do hàng đầu. Vẫn chưa phải là lý do hàng đầu. Okay, so I'll tell you the number one reason. Tôi sẽ cho bạn biết. They don't like their boss. Họ không thích sếp của mình. So their boss doesn't let them go home to their children. Bởi vì là chính sếp của họ là người không cho phép họ về nhà sớm để chơi với con họ. So someone does a good job and they don't get a raise. Có những người làm việc tốt mà không được nâng lương.
So all of the reasons you're talking about has to do with the executive, the leadership and the management. Và hầu hết những cái câu trả lời của các bạn cũng như của những người khác thì đều liên quan đến, đều dẫn đến cái việc là những người lãnh đạo cũng như những người đứng đầu trong doanh nghiệp. Did you have a question? Oh, no, that's okay, because you put your hand up. So. Okay, so everyone follows me so far? Mọi người có vẫn theo được tôi không ạ? So what happens for Monster is that during the Super Bowl, all their servers crash. Và cái điều mà xảy ra với lại công ty Monster này là trong cái lúc cái trận vô địch cầu đó thì tất cả cái điện là bị sập. During the Super Bowl, 40% of all the people that were watching contacted or attempted to contact Monster. Và sau đó thì sau khi mà có cái quảng cáo của Super Bowl thì 40% mọi người đã được kết nối, đã liên hệ với họ. And as the servers came up, Và khi mà cái máy chủ lại phục hồi hoạt động trở lại, they continued to contact Monster at a record rate. Thì cái số lượng người tiếp tục là liên hệ với Monster đã luôn luôn là ngày một tăng lên. But what's interesting about Monster is that even though they had great marketing success, Nhưng cái điều mà xảy ra với lại Monster ấy, chính là gì, mặc dù là họ đã rất là thành công trong hoạt động marketing đó, and their business was established, rồi là cái hoạt động kinh doanh của họ cũng đã phát triển, and they did okay, họ làm ăn tốt. almost immediately they had hundreds of competitors. Nhưng mà sau cái lúc đó, sau cái thời điểm đó thì ngay lập tức là họ có tới hơn cả 100 đối thủ cạnh tranh. And this is exactly what happens here in Vietnam. If you have a successful business model, just like this, you have 100 competitors. Và điều đó cũng sẽ hoàn toàn xảy ra đúng với các bạn ở Việt Nam đây. Nếu như là bạn kinh doanh thành công thì ngay lập tức bạn sẽ có ngay 100 đối thủ cạnh tranh. And again, I'll tell you why. Và tại sao? Because it's important for me, for all of my clients to know what's going on. Bởi vì là cái điều cũng khá quan trọng đối với tôi và cũng như là với các khách hàng của tôi, đó là điều gì đang xảy ra đây. So you talk to the customer, Bạn nói chuyện với khách hàng. and the customer said, I contacted Monster to get a better job. Và họ nói rằng là gì ạ? Tôi đã đến với lại công ty Monster và họ làm việc tốt hơn. To find a better leader or a better manager, so that I have time for my children. Tôi có thể tìm thấy được những người lãnh đạo tốt hơn và như vậy tôi có thể dành thời gian cho con cái của tôi. But what they discovered is Monster had the exact same job they had. Và họ phát hiện ra rằng là các cái công ty cạnh tranh đó phát hiện ra rằng là công ty Monster đang làm chính những điều họ cũng làm. So the point is, if you're going to do great marketing, you also have to offer something of value. Và như vậy khi mà làm marketing, nếu mà bạn đưa ra một cái gì đó thì chắc chắn cái đó là phải có giá trị. Marketing is like a sword. Marketing chính là một cái kiếm. It has one edge on one side, and it has another edge on the other side. Và đây chính là cái hình ảnh của một con dao hai lưỡi. And so what you want is you want a sword that only has one edge. Trong khi mà hầu hết mọi người đều chỉ muốn là một cái kiếm có một lưỡi mà thôi. So you want it to cut to get you business. Bạn chỉ muốn dùng cái kiếm đó một chiều để có thể cắt và sau đó thì đem lại cái công việc kinh doanh cho mình. But you don't want to fall on your sword and cut yourself. Và không bao giờ muốn là bị ngã trên cái kiếm của mình và lại chính mình lại bị thương. And see, most marketing tells everybody what you're doing. Và tất cả mọi người làm marketing thì sẽ không nói cho các bạn biết là họ làm cái gì và cái gì đang diễn ra đối với hoạt động marketing. So when you offer a value proposition, it has to be stealth and transparent. Và vì thế mà khi bạn đưa ra những cái giá trị của mình thì cái giá trị đó nó phải được rất là minh bạch, rất là rõ ràng. So ask if anybody knows what stealth means. Chúng ta có biết nghĩa của từ này không ạ? Không biết. They don't know the... Okay, stealth means that you're invisible. Cái từ này có nghĩa là những cái điều đó không thể nhìn thấy, không phải là gì, không nhìn thấy được.
Let me give you an example from Vietnamese history. Một cái ví dụ từ ngay lịch sử của Việt Nam. See, during the war against the United States, Trong cái cuộc kháng chiến chống Mỹ của các bạn, Ho Chi Minh had a strategy. Bác Hồ đã có một chiến lược. And the way that he won is he was invisible. Và cái cách mà ông muốn đó là gì ạ? Là cái chiến tranh du kích, tức là không nhìn thấy gì. And so during the entire war, in truth, the Americans never knew where the Vietnamese were. Và trong cái cuộc chiến đó thì rõ ràng là người Mỹ đã thấy rằng là gì ạ? Có những khi họ không biết người Việt Nam đang ở đâu. But today in Vietnam, when people do marketing, Ngày nay ở Việt Nam khi mọi người làm marketing, it's like they run out and say, shoot me. Thì hầu như là mọi người cứ giơ thân mình ra và bảo bắn tôi đi. Right? So to be stealth means that you're invisible. Như vậy thì tức là ở cái khía cạnh thứ nhất, cái giá trị của các bạn nó phải được giới thiệu làm cách nào đó thật là khéo léo. To be transparent means that they're looking right at you and they don't know what you're doing. Và cái thứ hai nữa, ở đây có cái nghĩa của từ trong suốt, ở đây có nghĩa là gì ạ? Họ nhìn vào bạn mà họ không biết được là bạn đang làm cái gì. So when you do marketing, you have to be stealth and transparent. Và như vậy khi mà bạn làm marketing thì bạn cần phải có được cái cách làm như thế, tức là làm thế nào để mang cái hình thức mà người ta không phát hiện ra được là mình đang muốn làm cái gì. Đấy là nói về đối thủ cạnh tranh. For example, most people when they put up a website, they list their best customers. Ví dụ như là hầu hết mọi người là muốn là những người làm các trang web thì họ đều có một cái danh sách khách hàng. So if you list your best customers, your competitors are going to run right to them. Và nếu như bạn đưa ra cái danh sách khách hàng như thế thì rõ ràng đối thủ cạnh tranh cũng hoàn toàn có thể tiếp cận họ. Most people when they put up a website, they do what I call pitch and push. Hầu hết mọi người khi mà đưa ra xây dựng cái website của mình thì họ đều làm cái công việc như tôi nói, tức là giao hàng, giao bán và kéo khách hàng về với mình. They try to tell everybody everything. Họ thường là cố gắng là nói hết tất cả mọi thứ với khách hàng. And so most of the people that come to your website are not your customers. Và vì thế mà hầu hết những người đến xem cái website của bạn không phải là khách hàng của bạn đâu, They're your competitors. mà là đối thủ cạnh tranh của các bạn đấy. So let me go back to the example of winning the student body election. Tôi lại quay trở lại với cái ví dụ về việc là tranh cử hội sinh viên. In terms of the election, everybody saw the explosion. Trong các cái cuộc bầu cử, mọi người đều nhìn thấy những cái biện pháp mà tôi làm như là gây nổ. But nobody knew why I did the explosion. Mà họ không hiểu được là tại sao tôi lại làm những cái hành động đó. And the reason I did the explosion is because my customers said they hate the speeches, they're long and boring. Và cái lý do mà tôi làm những cái thủ thuật gây nổ đấy là bởi vì tôi biết rõ ràng là các khách hàng của tôi là đang rất là chán ghét những cái bài phát biểu dài dài. Now, I want to ask this gentleman a question. When his children come home from school and he asks them what happened in school, ask him what his children said. Khi mà con bạn ở trường về, bạn hỏi. Oh, okay. Okay. Does anyone have children? Có ai có con ở đây ạ? Ở đây có anh chị nào có con rồi ạ? Và khi mà các con anh chị ở trường về thì các anh chị hỏi nó là ngày hôm nay các con ở trường các con thế nào thì chúng trả lời các anh chị ra sao? As usual. Okay, so translate. Tức là chúng trả lời cũng thường thôi đúng không ạ? Same as Exactly. cũng giống như ngày hôm qua. So, a lot of times when we do market research and we do customer interviews, and we want to ask them questions that don't mean anything. Và rất nhiều khi thì chúng ta hỏi làm các cái điều tra khách hàng ấy, thì chúng ta hỏi họ các câu hỏi nhưng mà chúng ta sẽ hỏi câu hỏi mà không mang ý nghĩa gì hết. And so, what's interesting is after I did the explosion, does anybody have any idea what the children said to their parents when they went home? Như vậy thì cũng giống như là những người bạn của tôi, họ nói gì sau khi họ nghe thấy những cái tiếng nổ mà tôi đã trình diễn đấy, con cái của các bạn trả lời như thế nào sau khi chúng nó trở về ở trường về?
And see, what's interesting about this is you learn years later sometimes what actually occurred. Và cái điều quan trọng ở đây là còn rất nhiều năm sau cũng như là rất nhiều thời gian về sau bạn biết được là những gì đã xuất hiện ở cái thời điểm đó. And so children and parents love each other, Rõ ràng là cha mẹ và con cái thì yêu thương nhau, but they speak a different language. nhưng mà họ lại nói những cái ngôn ngữ khác nhau. And they don't talk to each other because everything's the same. Họ không có cùng một tiếng nói hoặc là cùng một cách nói, bởi vì là theo cái cách mà nói rằng là gì ạ, mọi thứ vẫn như thế cả thôi, thì đấy là cái điều không có tiếng nói chung. So the children went home and they told their parents, you know that man, that boy Peter Krause, he blew up the auditorium. Thế còn nếu như là con cái của bạn về nhà nói với bạn là bố mẹ biết không, hôm nay có một cậu tên là Peter Krause đã làm mấy cái tiếng nổ ở trong hội trường. And so the parents asked, did anyone get hurt? Thế rồi là bố mẹ lại bảo là thế có ai bị thương không? Did they arrest him? Liệu người ta có bắt cậu ta không? So they had something to talk about. Và như vậy ấy, thì mới có được cái câu chuyện nó tiếp nối, mới And nói so- chuyện được với nhau. Another thing that I learned 30 years later, or 33 years later, I went to my high school reunion. Và có một điều tôi phát hiện ra 33 năm sau đó, khi mà chúng tôi lại gặp lại có một cái kỳ hội trường, tôi gặp lại các bạn. And my 5 classmates, they hate me. 5 người bạn ở trong lớp rất là ghét tôi. But after 33 years, they still don't know what happened. Nhưng mà sau 33 năm họ vẫn không hiểu được điều gì đã xảy ra. Because they all think it was a trick. Bởi vì họ vẫn chỉ nghĩ rằng đấy là một cái mẹo của tôi thôi. But they had no idea that I was thinking about a data universe, Và họ không thể nghĩ rằng là tôi đã xử lý một cái trường dữ liệu. that I spoke to potential voters, Tôi đã từng nói với những cái ứng cử, những cái cử tri tiềm năng. and most people couldn't tell me what they wanted. Và hầu hết mọi người đều đã nói với tôi về những gì họ muốn. And that's very true in the marketplace. Customers just don't know what to tell you. Và điều đó cũng rất là đúng khi mà ở trong thị trường có đôi khi là khách hàng sẽ không biết là nói gì với bạn. And so you have to keep asking until someone gives you a clue. Nhưng mà chúng ta vẫn cứ phải tiếp tục nói chuyện với họ, vẫn phải tiếp tục hỏi cho đến khi mà có người nào đó cho chúng ta biết một cái ký hiệu, một cái dấu hiệu nào tích cực. And see, once you know what to do, then you do it. Và đến khi mà chúng ta biết được là cần phải làm gì hoặc là muốn làm gì thì chúng ta sẽ phải làm điều đó ngay. Okay, how are we doing on time? 30 minutes? Okay. Everyone understand? Mọi người có hiểu không ạ? Okay, raise your right hand if you understand. Giơ tay phải ạ, nếu mà anh chị hiểu ạ. Okay, thank you. Cảm ơn anh chị. So I need feedback. Tôi luôn luôn cần phải có phản hồi. In marketing, we need feedback. Trong marketing thì luôn luôn chúng tôi mong muốn nghe được phản hồi. And see, what I'm talking about is mostly logical. Và rõ ràng điều này rất là logic thôi. It makes sense. Rất có ý nghĩa. But what I notice is that most people do something different when they do marketing and advertising than when they fix their motorbike. Và cái điều mà tôi thấy là mọi người làm thì là trong cái hoạt động marketing của họ thì họ muốn làm khác biệt với cái việc là sửa chữa xe máy. And the major difference is that when you spend money to fix your motorbike and it doesn't work, Và họ bỏ tiền ra để sửa xe máy mà nó vẫn không chạy. you kill the mechanic. Và lúc đó thì họ sẽ gần như là muốn giết cái anh thợ máy. But when you hire people to do your website or you hire people to do marketing or advertising, when it doesn't do anything, they blame you. Nhưng mà khi mà các bạn thuê người để phát triển các cái trang web hay là để bán hàng mà người ta không đưa lại cái doanh số như bạn mong muốn thì họ sẽ quay lại là kết tội chính bạn. And so marketing and advertising and sales is the only profession where the person who you pay to get your money blames you when you don't get any money. Và marketing, quảng cáo, rồi bán hàng chính là cái lĩnh vực duy nhất mà ở đó khi mà bạn trả tiền cho người ta, mọi việc không được như bạn mong muốn thì họ quay ngược trở lại, họ có thể là trách cứ bạn. And that's because they're not professionals. Và bởi vì họ không làm việc một cách chuyên nghiệp. Because if you go to a professional
and you say, can you fix my motorbike? Nếu như là bạn đi gặp những người chuyên nghiệp, bạn nói là hãy sửa cái xe máy của tôi, They say, piece of cake. họ nói điều này dễ ở. And so the person that fixes your motorbike says, I don't even have to look at it, I've fixed 10,000 motorbikes. Và cái người thợ đó nói là tôi không cần phải nhìn vào cái xe của anh, tôi đã sửa hàng chục ngàn cái xe khác rồi. And everyone works. Mà tất cả mọi cái đều thành công. So as business owners, as entrepreneurs, it's very important that you ask the people who do your sales, your marketing, your advertising, what can I anticipate? Và như vậy thì điều quan trọng khi mà bạn đi gặp những cái người mà bạn muốn họ làm marketing hay là kinh doanh cho mình thì bạn phải nói rõ với họ là gì, tôi có thể trông đợi được điều gì ở bạn đây. Okay. So point number 2. Như vậy chúng ta sẽ có cái điểm thứ hai. Điều thứ hai đó là xác định khách hàng. And see, it's very important. Yeah. Yes. Anh. Identify. Trước khi chuyển đến cái mục thứ hai thì em có một cái câu hỏi là Here's a question. Okay. cái việc đầu tiên khi mà chọn thị trường thì thầy có nói là chọn thị trường lớn mà không chọn thị trường ngách. Ở đây cái việc chọn thị trường ngách thì là cái chi phí đầu tư nó lại cao. Thì em muốn hỏi tại sao cái việc chọn chi phí là marketing cho cái thị trường ngách lại cao? Bởi vì bản thân công ty em thì mới đầu định vị thì em chọn cái thị trường ngách. Thì nếu mà chúng ta có một cái phương án marketing hợp lý thì cái chi phí đấy không được cao so với cái chi phí marketing trên thị trường lớn là thị trường truyền thống. In the first part you mentioned the choosing the large and dense market instead of niche market because of one reason the highly expensive cost and also for marketing and he said his company decided to take the niche market because of the thing that you can enter and visit the reason for the costs are not as expensive as you think and be successful. Okay. So why I would want to suggest Yes. Okay. And có cả hai cái câu trả lời, hai cái khía cạnh ở đây, vừa là đúng vừa là không đúng. And see, most of the time when we pick a niche market, it's a segment that someone's not taking care of. Khi mà chúng ta chọn thị trường ngách thì đó chính là một cái phân đoạn, một phân khúc thị trường mà không có ai để ý đến. And as soon as you get into the niche, the company who has the larger segment, they see what you're doing and they move into that niche. Và khi mà các bạn đã thành công với cái thị trường ngách của mình rồi thì các cái công ty lớn ấy sẽ nhòm ngó thấy cái sự thành công của bạn và ngay lập tức họ sẽ tìm đến. And so if you choose a niche, it's more important to be stealth and transparent. Và vì thế khi mà bạn chọn cái thị trường ngách thì phải rất là quan trọng là bạn không để cho ai nhìn thấy. So if you're over here and nobody knows you're over here, that's perfect. Nếu như là bạn ở đây mà không ai biết rằng bạn đang ở đây thì điều đấy sẽ là rất tốt. But I know from my clients Nhưng tôi biết từ trong số những khách hàng của mình, that they don't have that discipline. họ không làm việc như vậy. And so what they do is they put up a website and they tell everybody everything they're doing, everything. Cái việc mà họ thường làm đó là ra một cái website và trong đó thì kể lể tất cả mọi thứ mà họ đang làm. So it's much more important to be more stealth and more transparent. Và vì thế nếu như ở thị trường ngách thì bạn phải chú ý đến cái yếu tố này, làm thế nào để mà không ai nhìn thấy, các đối thủ cạnh tranh không nhìn thấy. So you can see why I say yes and no. Đấy là cái mà tôi muốn nói là vừa đúng mà vừa không đúng đấy. Did I answer his question? Trả lời câu hỏi của bạn được chưa? Okay. Everybody kind of see my perspective? Mọi người khác ạ, các bạn có nhìn thấy cái quan điểm của tôi ở đây không ạ? Có thấy rõ quan điểm của tôi đây? So let's say you have a niche. Ví dụ như là bạn có một thị trường ngách
and you know there's a customer, Bạn biết rằng là có khách hàng ở đó. you have to be especially careful because if you go to that customer, they'll go right to your competitor, you know, the big company, and they'll say, somebody came to me with a good idea, can you do this? Bởi vì là khi mà bạn tiếp cận họ thì khách hàng của bạn hoàn toàn có thể tìm đến với lại các nhà cung cấp lớn và nói rằng là ô, có cái ông này ông tiếp cận tôi và ông định làm cái này, anh có làm được không, làm tốt hơn chứ. So you have to make sure that you trust your customer. Vì thế mà bạn cũng phải có làm sao mà chắc chắn rằng là mình tin cậy được khách hàng của mình. Okay, so let me use another example. Có một ví dụ khác. In the United States, there's a company called Taco Bell, Có một công ty là Taco Bell. and they're one of the largest chain food establishments. Đó là một cái chuỗi nhà hàng bán thức và bán nhanh. They have hundreds of thousands of locations. Có hàng trăm cửa hàng, hàng trăm ngàn cửa hàng. And so, four young men who had an idea, Có 4 bạn thanh niên they went to Taco Bell to pitch their idea. có một số cái ý tưởng và họ muốn rằng là Taco Bell sẽ đẩy cái ý tưởng của mình. So they presented their idea to Taco Bell. And so the idea for Taco Bell was to use a little tiny dog called a Chihuahua. Và họ đến trình bày vấn đề với lại Taco Bell. Ý tưởng của Taco Bell là sử dụng cái loài chó cảnh của Trung Quốc là cái chó Chihuahua. Because Taco Bell is Mexican food, and a Chihuahua is a Mexican dog. Tôi xin lỗi, cái Chihuahua là cái loài chó của Mexico ạ, và Taco Bell là cái nhà hàng bán đồ ăn của Mexico. And it's a little tiny dog. Và cái loài chó Chihuahua rất là bé, So it's very cute, trông dễ thương. right? And so what they decided to do is tell Taco Bell about their idea for a commercial. Và bốn thanh niên thì muốn nói với lại Taco Bell về cái ý tưởng của họ khi làm một cái quảng cáo. And in the commercial, the little dog goes to someone eating a taco and says to them in Spanish, "Yo quiero Taco Bell," which means, "Can I have some Taco Bell?" Trong cái quảng cáo đó thì là cái con chó Chihuahua sẽ đến gần một người đang ăn cái món ăn taco ấy, cái món ăn đó và nói với họ bằng tiếng Tây Ban Nha là liệu tôi có thể có một cái bánh taco hay không? And so what I'm trying to do is answer your question. Những cái ví dụ vừa rồi tôi nói với bạn là để And trả lời also- câu hỏi của bạn.